Ra mắt hơn 1 năm, nhưng hoàng tử Minion đích thị là đứa con bị Supercell ghẻ lạnh nhất. Trái ngược với giản tướng liên tục súng xính siêu phẩm, tủ đồ hiện tại của anh chàng chỉ nghèo nan vỏn vẹn 19 bộ trang phục. Lối chơi kén người dùng lại xui xẻo bị hào quang công tước rồng lấn át, khiến mọi sự đầu tư cho hoàng tử Minion đều lép vế, nhạt nhòa từ trang bị lẫn trang phục. Nhưng anh em ạ, ít không đồng nghĩa với thiếu siêu phẩm, và dĩ nhiên cũng có cả những thảm họa cần né gấp. Chào mừng đến với video hôm nay. Dù tủ đồ ọp ẹp, chúng ta vẫn sẽ lật tung và xếp hạng tất tần tật skin của hoàng tử Minion, từ những pha mù mắt đến các kiệt tác vớt vát thể diện. Từng bộ sẽ bị check VAR khét lẹt qua 6 tiêu chí: thiết kế, hoạt ảnh chào sân, đòn đánh, hiệu ứng, độ tấu hài lúc gục ngã và âm thanh. Cùng xem vị hoàng tử này lột xác ra sao nhé! Bắt đầu thôi! Hạng 19. Hoàng tử Minion oai vệ. Mở khóa tại mốc cấp 276 hành trình tướng. Nhưng thành thật mà nói, skin này chẳng khác gì bình mới rượu cũ. Ngoại hình gần như y hệt bản mặc định. Điểm vớt vát duy nhất chỉ là đắp thêm vài mảnh giáp bạc ở vai, ngực và chiếc vương miện trông cứng cáp hơn. Do không được đầu tư, toàn bộ hiệu ứng và hoạt ảnh từ lúc chào sân, bay lượn Superman, ném quả cầu tím cho đến khi gục ngã hay nằm ngủ đều bị copy-paste 100% từ bản gốc. Tóm lại, đây chỉ là một phiên bản bọc thêm giáp nhẹ đơn điệu. Thiết kế quá an toàn, không có hiệu ứng tùy chỉnh và nhạt nhòa đến mức việc cho nó chốt sổ ở đáy bảng xếp hạng là một quyết định hoàn toàn hợp lý. Hạng 18. Hoàng tử bộ xương. Nằm ở vị trí số 18 là một trang phục bậc huyền thoại thuộc bộ Vương quốc xương. Dù chỉ còn là một bộ xương khô, ngoại hình của anh chàng vẫn cực kỳ ấn tượng với đôi mắt và lồng ngực rỗng tỏa ánh sáng xanh ma mị. Điểm xuyết thêm là chiếc áo choàng tím rách dưới, vương miện tối màu và đặc biệt là đôi cánh xương siêu chất. Hoạt ảnh của skin này phải nói là tấu hài cực mạnh, đúng chất bộ xương di động. Ở sảnh chờ, xương hàm của anh ta thỉnh thoảng rụng lộp bộp khiến anh chàng phải lật đật dùng quyền trượng khều lên gắn lại. Lúc xung trận, anh ta đáp xuống với luồng sáng xanh từ trên trời giáng xuống kèm sương mù. Đòn đánh cơ bản phóng ra các quả cầu xanh nổ thành hiệu ứng đầu lâu bay lên, cực kỳ sắc nét. Độ sáng tạo tiếp tục phát huy ở hoạt ảnh hạ gục. Toàn thân vỡ vụn, cái đầu xoay 360 độ và các khúc xương chới với hút lại vào nhau. Lúc nâng cấp thì nằm sải lai ngáy to với hiệu ứng chữ Z sắc nhọn. Hiệu ứng ngon là thế, nhưng tại sao lại ngậm ngùi ở top dưới? Điểm trừ chí mạng nằm ở lúc vào thực chiến, trông anh chàng quá mờ nhạt, nhỏ bé và leo teo y như một bộ xương đói ăn. Tổng thể toát lên vẻ rụt rè, khá hèn, làm đánh mất sạch đi cái uy phong oai vệ vốn có của một hoàng tử. Vì vậy, vị trí thứ 18 là hoàn toàn hợp lý. Hạng 17. Hoàng tử Class Arama. Hạ cánh ở vị trí 17 là hoàng tử Class Arama. Độ tấu hài của skin này phải gọi là đỉnh cao. Ở màn hình chờ, anh chàng lén hôn gió tấm poster Jenny the Archer, bị úp ngay cái bánh kem vào mặt, rồi thản nhiên nuốt chửng và một tiếng rõ to. Một skin bậc huyền thoại, mang phong cách vẽ tay 2D đặc trưng của series cùng tên. Tạo hình bám sát bản gốc với da xanh, sừng đen, vương miện bạc, quyền trượng ngọc cam cùng biểu cảm lờ đờ y như cạn kiệt năng lượng sau một ngày dài. Lúc di chuyển, hai tay chắp ra sau lưng bay lượn trông cực kỳ fan và buồn cười. Vào thực chiến, đòn đánh ném tia đạn tím tạo hiệu ứng khói đen và sấm sét khá gọn gàng. Hoạt ảnh hạ gục cũng được chăm chút vô cùng xuất sắc, viên ngọc vỡ nát, vương miện rớt, quyền trượng gãy gập, còn anh chàng lảo đảo với 7 sao bay quanh đầu. Tuy mang tính cách bùng nổ là vậy, nhưng lý do skin này ngậm ngùi ở top dưới chính là phong cách 2D quá lập dị. Việc chèn một nhân vật 2D vào không gian 3D của game khiến nó trở lên rất kén người chơi và thường xuyên gây ra nhiều ý kiến tranh cãi trái chiều. Hạng 16. Minion cảnh sát. Hạ cánh ở vị trí 16 là Minion cảnh sát,
trang phục bậc huyền thoại thuộc bộ thời kỳ đen tối. Skin mang đậm phong cách phim điện ảnh thập niên 1930 với tông màu đơn sắc, điểm xuyết chút ánh vàng rực rỡ. Anh chàng hóa thân thành một vị cảnh sát bụi bặm với cà vạt nới lỏng và huy hiệu oai vệ. Nhưng điểm ăn tiền nhất đích thị là chú khỉ cưng trên vai cũng đội mũ, thắt cà vạt với đôi mắt phát sáng cực ngầu. Hoạt ảnh của skin này phải gọi là ảo ma. Ở sảnh chờ, anh chàng soi dấu chân, nếm bùn, rồi bất ngờ phóng tia laser chớp nhoáng. Chú khỉ tương tác cực đỉnh, bám chặt sừng lúc di chuyển, đu quanh cánh tay và cụng tay cực khét với chủ nhân. Vào thực chiến, đòn đánh phóng tia đạn tím tạo khói nổ rất đẹp. Khoảnh khắc tấu hài nhất là lúc gục ngã, anh ta nằm bất tỉnh, còn chú khỉ thì kéo cà vạt và tát bôm bốp vào mặt để gọi dậy. Nghe rõ cả tiếng tát luôn nha anh em. Sở hữu bạn đồng hành chất lượng và mảng miếng hài hước là thế, nhưng lý do skin này trôi dạt xuống hạng chính là tông màu đơn sắc quá u tối. Việc thiếu đi các hiệu ứng hình ảnh rực rỡ đã khiến nó chìm nghỉm trên sân đấu và vô tình bị đánh giá thấp một cách đầy tiếc nuối. Hạ cánh ở vị trí 15 là Đại tướng Minion, một trang phục bậc huyền thoại thuộc chủ đề quân sự. Hóa thân thành nhân vật phản diện, anh chàng mang phong cách cực kỳ sắc sảo với đồng phục tím, áo choàng xanh lá và đôi cánh kim loại có nhịp vỗ rất lạ mắt. Điểm nhấn ấn tượng nhất là chiếc bịt mắt phát sáng cùng quyền trượng bao quanh bởi tia sét và khói xanh cực ngầu. Supercell đã không hề keo kiệt khi đầu tư cho skin này dàn âm thanh tùy chỉnh 100%. Lúc chào sân, anh ta tạo dáng vô cùng bá đạo. Khi bay lượn, anh chàng luôn lơ lửng trên một vầng hào quang lực trường xanh lục tuyệt đẹp. Vào thực chiến, đòn đánh ném ra những quả cầu xanh đậm kèm hiệu ứng va chạm nổ khói vô cùng đã mắt. Tiểu tiết của skin cũng được chăm chút tỉ mỉ. Khi gục ngã, anh ta lơ lửng mắt thăng bằng với một bên cánh hỏng và chiếc mũ rớt rũ rượi. Lúc ngủ hồi phục thì cuộn tròn trên bệ đá, cùng màn hình hologram chiếu ra các chữ Z cực kỳ thú vị. Hiệu ứng xịn sò là vậy, nhưng tại sao lại ngậm ngùi ở hạng 15? Điểm trừ đáng tiếc là kỹ năng vẫn không có lính triệu hồi tùy chỉnh. Hơn thế nữa, dù mang mác đại tướng, nhưng tổng thể thiết kế lại đem đến cảm giác quá an toàn, đơn điệu và có phần hơi tếu. Nó hoàn toàn thiếu đi cái trấn phái, oai vệ và uy nghiêm mà người chơi luôn mong đợi ở một vị hoàng tử. Hạng 14, Hoàng tử Phát Minh. Hạng cánh ở vị trí số 14 là Hoàng tử Phát Minh, một trang phục bậc huyền thoại cực kỳ ấn tượng thuộc nhóm Cyber Clash. Chủ đề công nghệ viễn tưởng thực sự đã được Supercell thiết kế quái xuất sắc. Anh chàng lột xác hoàn toàn với bộ giáp kim loại tối màu, khoác ngoài chiếc áo nâu sờn và đeo kính bảo hộ xanh lục. Điểm nhấn ăn tiền nhất phải kể đến chiếc túi phản lực phun lửa xanh trên lưng cùng cây quyển trượng đính ngọc tím trông hệt như một trạm pylon trong tựa game StarCraft. Hiệu ứng tương tác của skin này được làm rất tinh tế. Ở sảnh chờ, anh ta chơi trò trốn tìm cực nhộn với chính cây quyển trượng của mình. Đặc biệt, đây có lẽ là lần hiếm hoi vị hoàng tử này chịu đặt chân xuống mặt đất thay vì cứ lơ lửng 24/7. Vào thực chiến, viên ngọc tím sẽ bay vòng quanh người lúc di chuyển, cực kỳ nịnh mắt. Đòn đánh cơ bản phóng ra viên đạn hồng nổ tung thành hiệu ứng sóng xung kích kỹ thuật số tuyệt đẹp. Mảng miếng tấu hài tiếp tục phát huy ở lúc gục ngã, chiếc jetpack bất ngờ chập mạch, giật nảy và quăng quật anh chàng lộn nhào trên không trung. Lúc nâng cấp thì nằm ngáy khò khò bên cạnh một bảng giao diện ảo trông khá ngốc nghếch. Độ chi tiết của skin này thực sự không có điểm chê, nhưng đành ngậm ngùi xếp hạng 14 vì khó lòng đọ lại dàn siêu phẩm quá bùng nổ phía trên. Thêm một điểm trừ khá buồn cười là ở màn hình giao diện, anh chàng lại bay quá cao khiến ánh mắt cứ đảo lộn tùng phèo cả lên.
Vị trí thứ 13 gọi tên Hoàng tử Giáp Sắt, một trang phục bậc huyền thoại cực kỳ ấn tượng thuộc chủ đề Westland. Lần này, anh chàng lột xác thành một cỗ máy robot thực thụ với bộ giáp kim loại kín bưng. Điểm nhấn nổi bật nhất là chiếc túi phản lực sau lưng, động cơ dưới mắt cá chân và lõi năng lượng thiên thạch xanh phát sáng bí ẩn giữa ngực. Cánh tay phải trang bị hỏa lực hạng nặng với pháo nòng đôi kèm lưỡi đao khổng lồ. Ngay cả vương miện và cặp sừng cũng được kim loại hóa siêu ngầu. Hoạt ảnh của skin này được trau chuốt vô cùng tỉ mỉ. Khi bay lượn, anh chĩa đao về phía trước, kéo theo vệt tia lửa xanh mướt mắt. Ở sảnh chờ, nếu chạm vào, anh đáp xuống, vỗ mạnh vào lõi ngực khiến ống xả phụt lửa rồi vút bay lên không trung. Lúc thả xuống sân đấu, một luồng điện xanh rực rỡ xuất hiện dưới chân. Đòn đánh cơ bản cực cháy khi bắn thẳng các quả thiên thạch rực lửa xanh cam, tạo hiệu ứng và chạm nổ tung tóe. Khoảnh khắc hài hước nhất nằm ở lúc gục ngã, anh quỳ gối, chới với tay ra sau lưng cố níu lấy túi phản lực hỏng, trong khi lõi ngực rò rỉ tia lửa liên tục. Khi nâng cấp thì ngồi nghỉ trên bệ đá với hiệu ứng chữ ZZZ Tôn Xua Tôn cực kỳ đồng bộ. Nhìn chung, đây là một thiết kế cơ khí vô cùng xuất sắc và mãn nhãn, xứng đáng nằm ở top giữa của bảng xếp hạng. Tiếp tục series, hạng 12 là Hoàng tử hoạt hình cuồng nộ, một trang phục bậc huyền thoại vô cùng mượt mà. Phiên bản này trông như một bản nâng cấp đô con mang đậm phong cách anime. Ngoại hình bám khá sát tạo hình gốc với da xanh và áo choàng rách, nhưng được độ thêm các tinh thể tím trên ngực, đôi cánh lớn cùng cặp sừng đen to bản. Tay trái anh cầm quyền trượng nạm ngọc, tay phải ôm trọn quả cầu bóng tối. Điểm khá thú vị là mô hình nhân vật này lại trông có vẻ nhỏ con hơn bình thường đôi chút. Hoạt ảnh di chuyển cực ngầu khi anh chàng chĩa tay bay lượn y hệt tư thế Superman. Nếu chạm vào ở sảnh chờ, anh sẽ lộn vòng, giơ cao quả cầu bóng tối và làm bùng nổ năng lượng tím từ lồng ngực. Khi xung trận, một luồng sáng tím từ trên trời sẽ giáng thẳng xuống cực kỳ mãn nhãn. Đòn đánh cơ bản phóng đạn tím từ quyền trượng, tạo hiệu ứng nổ và khói tím sắc nét khi trúng đích. Mảng tấu hài đặc sản xuất hiện ở lúc gục ngã, vứt chỏng chơ quyền trượng, quỳ hối xuống đất và khóc nức nở đầy uất ức vì bại trận. Lúc nâng cấp, anh chàng ngồi chồm hổm trên bệ đá nhìn ráo rác, kèm hiệu ứng các ký tự chữ bay lên rồi tan biến trong khói tím. Nhìn chung, dù tổng thể có phần cơ bản, do giữ lại nhiều nét mặc định, đây vẫn là một phiên bản anime cực kỳ chất lượng và chỉn chu. Bước vào hạng 11 là Hoàng tử bí ẩn. Đây là một cột mốc đáng mừng vì đây là trang phục Hoàng tử Minion đầu tiên xuất hiện trong phần thưởng vé vàng, giúp anh em dễ sở hữu hơn hẳn so với các bộ bậc huyền thoại kén người mua. Mình hay gọi vui anh chàng này là ông Booyaka. Ngoại hình mang đậm phong cách đồ vật chuyên nghiệp với chiếc mặt nạ, áo khoác và quần phối tông màu đỏ, trắng, vàng vô cùng đồng bộ. Phía sau lưng là đôi cánh đen, điểm xuyết viền vàng cực chất. Đặc biệt, cây quyền trượng quen thuộc giờ đã được thay thế hoàn toàn bằng một chiếc micro mạ vàng mang logo WWE. Các hoạt ảnh đi kèm sở hữu tính giải trí rất cao. Khi lượn quanh làng, anh chàng chống hai tay lên hông với dáng vẻ vô cùng bệ vệ. Nếu chạm vào, một màn tạo dáng cực cháy sẽ diễn ra. Ánh đèn sân khấu chiếu xuống, anh ta nhảy cẫng lên hò reo giữa tiếng pháo hoa xịt khói xanh đỏ. Đáng chú ý là bộ skin này có bài nhạc nền Booyaka 619 huyền thoại vang lên. Vào trận, đòn đánh phóng ra các quả cầu ánh sáng xanh lục với hiệu ứng va chạm sắc nét, đồng thời hét lớn Booyaka vào micro. Hoạt ảnh khi bị hạ gục thì đậm chất diễn viên hài, ngã lăn ra đất nhưng một tay vẫn cố giơ lên với vào không trung đầy kịch tính. Tóm lại, đây là một trang phục cực kỳ tuyệt vời, sở hữu tính cách sống động nhất nhì cả bộ sưu tập mà anh em không nên bỏ lỡ.
Mở bát cho top 10 là Hoàng tử thần đèn, một trang phục bậc huyền thoại thuộc bộ Đêm sa mạc. Cá nhân mình đánh giá đây chính là skin xuất sắc nhất của toàn bộ chủ đề này. Anh chàng hóa thân thành một thần đèn hắc ám với làn da xanh, tóc trắng, tay quấn xích vàng và cặp sừng tỏa ngọn lửa xanh rực rỡ. Điểm đột phá là anh ta đã giấu đi đôi cánh để khoe trọn tấm lưng cơ bắp cuồn cuộn. Nổi bật nhất là chiếc đèn thần bằng vàng luôn lơ lửng, dính chặt ngay bên dưới, cực kỳ ngộ nghĩnh. Hệ thống hiệu ứng bám cực sát chủ đề. Khi bay lượn, anh kéo lê chiếc đèn tạo thành một đám mây cát mù mịt. Chạm vào ở sảnh chờ, anh sẽ thi triển phép thuật nổ tung vầng sáng chói lóa trên đầu. Lúc thả xuống sân, một vòng ma thuật vàng kèm khói xanh lập tức xuất hiện. Đòn đánh cơ bản cực kỳ nhàn hạ, chỉ cần vẩy cổ tay để bắn luồng đạn ma thuật vàng xanh, để lại màn khói tuyệt đẹp. Nhưng đỉnh cao nhất chắc chắn là hoạt ảnh hạ gục ngập tràn tính cách. Anh chàng hoảng loạn bấu víu, cào xé mặt đất, tuyệt vọng chống cự lại lực hút đang kéo tuột mình vào lại trong đèn. Lúc nâng cấp thì nằm ngáy khò khò dưới bầu trời đầy sao, trong khi chiếc đèn thần lại lén lút tìm cách bỏ trốn. Tóm lại, đây là một thiết kế siêu gọn gàng, cực kỳ hoàn thiện và vô cùng hài hước, quá xứng đáng cho top 10. Hạ cánh ở vị trí số 9 là Hoàng tử băng giá, một siêu phẩm bậc huyền thoại thuộc bộ Kỳ băng giá. Anh chàng lột xác hoàn toàn thành một người tuyết với bộ lông trắng muốt, da xanh dương và sừng băng. Quyền trượng giờ là khúc gỗ khắc chữ rune tỏa ngọn lửa băng rực rỡ. Điểm ăn tiền nhất chính là biệt đội quái vật bóng tuyết nhí vô cùng đáng yêu, luôn lẽo đẽo theo sau. Hiệu ứng được chăm chút cực kỳ tỉ mỉ. Khi di chuyển, anh để lại vệt hoa tuyết. Ở sảnh chờ, nếu bạn chạm vào, anh ném đuốc cho bóng tuyết chạy đi nhặt y hệt cún cưng, xoa đầu một phát là tim bay tung tóe. Khi thả xuống sân đấu, một vòng ấn chú băng giá hiện ra. Đòn đánh cơ bản ném quả cầu lửa băng, tạo hiệu ứng nổ vỡ vụn tuyệt đẹp khi trúng đích. Đặc biệt, hoạt ảnh hạ gục xứng đáng 10 trên 10. Giữa gió tuyết, anh nằm bất tỉnh trong khi bầy đệ tử xúm lại. Đứa cầm đuốc, đứa khóc nức nở, đứa cố sức nâng chủ dậy. Lúc nâng cấp cũng tấu hài không kém khi đám nhóc tỳ treo hẳn lên ngực anh đùa giỡn. Sự góp mặt của dàn đệ tử nhí đã thực sự thổi bừng sức sống cho bộ trang phục này, một thiết kế quá đỗi xuất sắc. Hạ cánh ở vị trí số 8 là Hoàng tử vảy rồng, một skin thuộc phần thưởng vé vàng nhưng sở hữu độ chi tiết điên rồ và hầm hố đến khó tin. Theo cốt truyện, anh bị tha hóa và trở thành một thợ săn rồng khét tiếng. Ngoại hình toát ra aura cực kỳ nguy hiểm với chiếc mặt nạ lưới tỏa sáng xanh neon rực rỡ. Toàn thân bọc thép bặm trợn, khoác choàng tím cùng cặp sừng trắng lớn. Nổi bật nhất là cây quyền trượng mang hình đầu rồng kim loại rực sáng ánh xanh ma mị. Hiệu ứng được chăm chút cực kỳ tỉ mỉ. Khi chạm vào ở sảnh, anh vung quyền trượng tung lửa xanh rồi lộn vòng vút lên không trung. Lúc thả xuống sân, một vòng xích lửa rực rỡ lập tức hiện ra dưới chân. Đòn đánh cơ bản phóng đạn hắc ám, nổ tung thành hiệu ứng xanh lá sắc nét. Điểm nhấn tấu hài bùng nổ nhất nằm ở lúc gục ngã. Anh chàng lơ lửng chới với, chật vật kìm chặt quyền trượng, trong khi cái đầu rồng trên đó như nổi điên, liên tục nhổ độc và trực chờ ngoạm luôn vào mặt chủ nhân. Lúc nâng cấp thì ngủ gục thở ra khí độc. Ấn tượng nhất là những chữ Z bay lên cũng bị xích chặt trước khi nổ thành đám khói xanh lục. Tóm lại, dù chỉ mang mác vé vàng, thiết kế và hiệu ứng của skin này hoàn toàn ở đẳng cấp vượt trội, một sự đầu tư quá hời và đáng tiền. Hạ cánh ở vị trí thứ 7 chính là Hoàng tử rắn, một siêu phẩm bậc huyền thoại mang đậm hơi hướng của nguyên tố đất. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, anh chàng đã toát lên vẻ cực ngầu với cơ thể như được tạc từ đá xám, mái tóc trắng cùng đôi mắt và cặp sừng tỏa ánh sáng xanh lục rực rỡ. Khoảnh khắc anh bóp nát vật thể và vung cây quyền trượng quấn con rắn ma mị lên thực sự rất bá đạo. Chiếc áo choàng đỏ nâu mang họa tiết lông vũ kết hợp cùng đôi cánh độc lạ cũng tạo lên một tổng thể vô cùng bắt mắt.
Về mặt hiệu ứng, dáng bay lượn của hoàng tử rắn cực kỳ mượt mà. Ở sảnh chờ, khi bạn chạm vào, anh ta sẽ giơ trượng lên trời, nhìn ráo rác xung quanh rồi cười lớn giữa những vệt sáng xanh lục tỏa ra đầy uy quyền. Bước vào thực chiến, có một điểm trừ nhỏ hơi đáng tiếc là viên đạn ném ra vẫn bị giữ nguyên màu tím mặc định. Nhưng anh em đừng vội thất vọng, vì bù lại, hiệu ứng va chạm khi đạn trúng mục tiêu lại vô cùng đã mắt với vệt sáng xanh lục và các tia lửa bắn tung tóe cực kỳ gắt. Hoạt ảnh khi gục ngã của skin này có phần hơi đơn giản, anh chàng chỉ trôi lơ lửng, co người lại và ôm lấy trán. Lúc nâng cấp thì khoanh tay trôi nổi khá bệ vệ trên bệ đá. Nhìn chung, dù một số hoạt ảnh chưa mang đậm tính tấu hài hay quá bùng nổ, nhưng với thiết kế cực kỳ tỉ mỉ, sắc nét và lạ mắt, đây hoàn toàn là một trang phục xuất sắc, xứng đáng lọt vào top 5. Hạ cánh ở vị trí số 6 là Hoàng tử Ngựa Ma, siêu phẩm bậc huyền thoại chào sân cho dịp năm Bính Ngọ. Điều đầu tiên chắc chắn khiến anh em sốc chính là kích thước khổng lồ, to gấp 2.5 lần các skin bình thường. Ngoại hình của anh chàng cực kỳ bặm trợn và lực lưỡng. Làn da xanh, khuôn mặt hầm hố với chiếc khuyên mũi cá tính, cặp sừng đen bọc chóp vàng cùng bờ lưng cơ bắp cuồn cuộn. Điểm đột phá hiếm thấy là lần này hoàng tử mặc hẳn quần dài đen, đi guốc và vác theo một chiếc quyền trượng siêu to khổng lồ rực lửa. Hiệu ứng của skin này phải gọi là vô cùng hoành tráng. Khi lượn trong làng, quyền trượng liên tục phát ra tia lửa. Nếu chạm vào, anh lộn vòng, vung trượng gầm gừ làm bùng lên ngọn lửa dữ dội. Ở sành chờ, pha giáng trượng nát bấy mặt đất, hất văng tà tảng đá trông cực kỳ uy lực. Khi xung trận, một vòng lửa xuất hiện dưới chân. Đòn đánh cơ bản cực gắt khi bắn ra các quả cầu lửa vàng đỏ như thiên thạch. Nhưng mảng miếng hài hước nhất lại nằm ở lúc gục ngã, quyền trượng cắm phập xuống đất và dù sở hữu thân hình cơ bắp cuồn cuộn, anh chàng lại chật vật, nhổ mãi không lên. Lúc nâng cấp thì ngủ gật tựa đầu vào trượng, kèm hiệu ứng đèn lùng giấy nổ tung thành tia lửa rực rỡ. Tóm lại, đây là một bộ skin vô cùng vạm vỡ, bùng nổ hiệu ứng và mang đậm tính giải trí. Mở bát cho top 5 là Hoàng tử Dung Nhan, một siêu phẩm cực kỳ nổi bật đến từ phần thưởng vé vàng. Lần này, anh chàng của chúng ta có một pha dung hợp siêu dị với quái thú chó lửa Lava Hound, mang đậm phong cách vẽ tay 2D độc đáo của series Clash Arama. Ngoại hình mang trọn vẹn đặc trưng của dòng nham thạch màu cam rực rỡ, đan xen cùng các mảnh đá nâu nhức nẻ. Điểm ngộ nghĩnh là anh chàng vẫn cố chấp giữ lại bộ râu và cặp sừng đen thương hiệu của mình trên cái thân hình rực lửa đó. Hiệu ứng của skin thực sự phải gọi là ấn tượng. Khi bay lượn, anh kéo theo một vệt lửa và khói đen mịt mù. Nếu anh em chạm vào lúc ở sảnh chờ, anh chàng sẽ ho sặc sụa ra cả nham thạch và khói. Ngay khoảnh khắc được thả xuống sân đấu, nham thạch sẽ bắn tung tóe từ dưới mặt đất lên, trông vô cùng cháy. Vào thực chiến, đòn đánh cơ bản là phun thẳng một quả cầu lửa cực mạnh vào mục tiêu, để lại màn khói mù mịt sau mỗi pha nổ. Hoạt ảnh hạ gục cũng mang đậm tính tấu hài đặc sản, ngã lăn quay ra đất với hai chân chổng ngược lên trời. Còn lúc nâng cấp thì nằm sấp lười biếng vắt ngang qua bệ đá. Tóm lại, dù chỉ mang mác vé vàng, nhưng tổng thể skin này được Supercell làm quá xuất sắc. Chất lượng của nó hoàn toàn ngang kèo, thậm chí vượt mặt cả nhiều skin huyền thoại khác. Một sự kết hợp ngộ nghĩnh, mãn nhãn và cực kỳ đáng đồng tiền bát gạo. Vị trí top 4 gọi tên Hoàng tử tay trống cừ khôi của ban nhạc Mid Shield.
Đây là một trang phục bậc huyền thoại cực kỳ bùng nổ thuộc chủ đề âm nhạc Clash. Ngoại hình lột xác hoàn toàn với phong cách rock nổi loạn, làn da xanh, tóc xanh dương, sừng sỏ khuyên cá tính, đội mũ lưỡi chai, mặc gilet đen rách dưới và quần đùi rằn ri. Đôi cánh sau lưng trơ xương lỗ chỗ. Điểm ăn tiền nhất là dàn trống đi kèm trông như một sinh vật sống, có cả chân gập lại được. Bên trong chiếc trống bát chứa ngọn lửa rực cháy vô cùng bắt mắt. Hiệu ứng hoạt ảnh thực sự làm anh em phải wow. Khi lượn lờ di chuyển, anh chàng xoay dùi trống cực điệu nghệ. Nếu chạm vào ở sảnh chờ, anh sẽ đánh một đoạn drum fill cực bốc, the lưỡi trêu chọc trong khi ngọn lửa bùng lên dữ dội sau lưng. Lúc thả xuống sân đấu, một luồng sáng cam và tia sét sẽ giáng thẳng từ trên trời xuống. Đòn đánh cơ bản siêu mãn nhãn, gõ mạnh vào dàn trống, bắn ra ngọn lửa cam và tạo hiệu ứng nổ theo phong cách nghệ thuật pop art độc đáo lên mục tiêu. Mảng tấu hay đặc sản xuất hiện bùng nổ nhất lúc gục ngã, dàn trống vỡ nát bốc cháy, còn anh chàng ngã quỵ với chiếc trống bát úp chặt vào đầu rút mãi không ra. Lúc nâng cấp thì gác chân lên trống ngủ say sưa với hiệu ứng chữ Z đen trắng, xen lẫn tia sét cam. Tóm lại, Supercell đã làm quá xuất sắc, một trang phục ngập tràn tính giải trí mà anh em tuyệt đối không nên bỏ lỡ. Vừa ra mắt nóng hổi, hoàng tử Midas chính thức chiếm lĩnh vị trí top 3. Đây là một trang phục bậc huyền thoại toát ra trọn vẹn sự xa hoa và quyền lực. Ở sảnh chờ, anh vung trượng tung hào quang tím rồi chễm chệ ngồi lên ngai vàng cực kỳ bá đạo. Ngoại hình của anh chàng được dát vàng chói lóa từ đôi cánh, giáp trụ cho đến chiếc vương miện. Kết hợp cùng áo choàng tối màu và cây quyền trượng đính ngọc tím, trông anh uy nghi như một vị thần. Điểm nhấn là chiếc ngai vàng cầm thạch ở sảnh chờ thực sự quá bệ vệ. Hiệu ứng thả quân vô cùng rực rỡ khi một luồng sáng vàng từ đám mây giáng thẳng xuống, kèm theo ấn chú hiện ra dưới mặt đất. Vào thực chiến, đòn đánh ném ra quả cầu năng lượng tím sẫm, tạo hiệu ứng va chạm nổ bùng sắc nét. Dù hơi tiếc vì không có lính triệu hồi tùy chỉnh, nhưng bù lại, hoạt ảnh gục ngã lại vô cùng ăn tiền. Khi cạn máu, anh lảo đảo với bầy sao quay cuồng, rơi quyền trượng và toàn thân bất ngờ vỡ vụn thành một đống tiền vàng chói lóa. Với thiết kế vương giả, hiệu ứng mãn nhãn và pha đăng xuất hóa vàng chuẩn truyền thuyết, đây chắc chắn là một siêu phẩm cực kỳ đáng tiền. Hãy xoa tay chuẩn bị nào anh em, vì hạ cánh ở vị trí top 2 chính là Hoàng tử Cuồng Phong. Không đùa đâu, đây chắc chắn là một trong những trang phục đỉnh nhất từ trước đến nay của game. Một điểm khá tấu hài là ở giao diện sảnh, anh chàng bay quá cao đến mức gần như khuất mặt, cứ như đang mải ngước nhìn cấp độ của chính mình. Thuộc bộ huyền thoại High Seas, thiết kế của anh chàng toát ra một aura cực kỳ cháy. Anh khoác áo xanh trắng, mang 2 lá cờ trên lưng và đeo chiếc mặt nạ tím có ngà nổi bật. Tay trái trang bị móng vuốt vàng cực ngầu, y hệt Wolverine, còn tay phải cầm quyền trượng nạm ngọc. Phần hiệu ứng hình ảnh là một cực phẩm được Supercell đầu tư vô cùng mạnh tay. Lúc thả quân, anh xuất hiện cùng hiệu ứng sấm sét tùy chỉnh tuyệt đẹp. Khi di chuyển, một luồng khói xanh đen, tia chớp và lốc xoáy cuộn trào ngay dưới chân. Đòn đánh cơ bản siêu mãn nhãn khi phóng ra quả cầu sấm sét màu xanh, nổ tung thành khói và điện lúc trúng đích. Đỉnh cao nhất phải kể đến hoạt ảnh gục ngã độc nhất vô nhị kèm âm thanh riêng. Một đám mây đen kéo tới chút mưa và sấm sét. Anh loạng choạng đánh rơi quyền trượng, chật vật cố giữ chiếc mặt nạ, nhưng nó vẫn văng ra rồi gục xuống. Lúc nâng cấp thì trôi nổi vẫy cờ cùng quyền trượng rực sáng. Dù thiếu lính triệu hồi tùy chỉnh, nhưng khi mang skin này vào trận, màn hình của bạn sẽ hóa thành một cơn bão sấm sét cuồng nộ. Đích thị là một siêu phẩm chuẩn S-Tông. Vị trí top 1 cuối cùng cũng lộ diện, Hoàng tử Mộng Ma.
Không đùa đâu, độ hoành tráng và chi tiết đáng sợ của skin này hoàn toàn có thể xưng vương, thậm chí đủ sức soán ngôi cả hoàng tử cuồng phong. Thuộc bộ vũ trụ bậc huyền thoại, skin này biến anh chàng thành một con rồng khổng lồ. Kích thước của nó thực sự điên rồ, to hơn hẳn rồng thường, Electro Dragon hay cả Super Dragon. Ngoại hình hầm hố với da xanh xám, vảy tím dọc theo cổ, thân và đuôi. Đôi mắt tím rực sáng cùng cặp sừng đặc trưng tạo nên vẻ ngoài siêu áp đảo, trông hệt như một con trùm bước ra từ Elden Ring. Hiệu ứng của skin đúng chuẩn cực phẩm. Khi lơ lửng, anh cuộn tung bụi mù mịt. Nếu chạm vào ở sảnh chờ, con rồng sẽ lượn một vòng, để lại vệt lửa rồi vút thẳng lên không trung. Hoạt ảnh đập cánh và khạc lửa xanh rực rỡ đã khoe trọn độ chi tiết sắc nét của lớp vảy. Lúc thả xuống sân đấu, một vòng lửa xanh bùng lên tuyệt đẹp. Đòn đánh cơ bản khạc thẳng quả cầu lửa xanh vào mục tiêu, tạo hiệu ứng thiêu đốt cực cháy. Khi gục ngã, con rồng lơ lửng choáng váng, phi pho nhả khói và rỏ chất lỏng xanh xuống đất trong lúc chới với vỗ cánh. Thú vị nhất là lúc nâng cấp, anh chàng nằm ườn bệ vệ, và vì kích thước quá khủng nên che kín luôn cả khu vực xung quanh. Tóm lại, sự bệ vệ, hiệu ứng lửa xanh và vóc dáng khổng lồ đã tạo nên một trang phục hoàn hảo không tì vết. Một cái kết cực kỳ xứng đáng cho vị trí top 1. Vậy là chúng ta đã cùng nhau điểm qua top những trang phục xuất sắc nhất. Tất nhiên, một bảng xếp hạng mang đặc thù đánh giá cá nhân thì khó có thể đồng điệu với tất cả mọi người và chắc chắn không tránh khỏi những thiếu sót. Dù vậy, mong anh em hãy xem đây như một video tham khảo vui vẻ, cũng như một dịp để chúng ta cùng tổng hợp và lướt qua lại toàn bộ thiết kế của trang phục hoàng tử từ trước đến nay, xem chúng đã phát triển ấn tượng đến mức nào. Cảm ơn anh em đã theo dõi đến cuối video. Nếu thấy video mang lại giá trị, hãy đừng quên like, đăng ký vì nó miễn phí và không quên để lại bình luận chia sẻ về skin mà anh em ưng ý nhất, và cùng đón chờ một bảng xếp hạng thú vị khác sẽ lên sóng vào dịp sớm nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!